dao. Trước khi xịt dao thì phải bấm vô mấy nút này để khởi động cái motor ụ dao, xong rồi mới bấm vô dao này rồi mới chọn. Đó, trước khi bấm thì phải bấm vô này để nhớ là phải bấm như này. Hai nút này nó có hoạt động bình thường không thì mới bấm thay dao bình thường. Máy này ngộ quá.